chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn thật lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em. Chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo, anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn thật lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em. Chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo, anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Cho lại hay xá gì đó. Sao? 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 Sao?
rượu em xác vô cô dâu giùm anh. Để cho bà ngoại uống rượu đi rồi cái nguyên lý uống tao không ngoại ngoại chơi ngon dữ nha. Em xác vô rồi rồi vô rồi đi con rồi đi nào. Lột đeo cái cáo luôn. Rồi để cho cô dâu phụ nó lột cái đeo. Yeah.
Rồi nhìn đây em chụp tấm hình cái uống rượu giùm em. Rồi nhìn ra ngoài giùm em đi, nhìn ra. Không nước đã sao mà đưa uống liền à? Con đứng sát vô giùm con. Rồi đứng sát vô giùm con tí xíu nha, nhìn đây con chụp tấm hình cái nha. Rồi nhìn đây giùm con. Rồi cô dâu. Nhớ đó, rồi cầm con Năm đó đó, con Năm nó còn xuống con đi ngoài kìa. Rồi hai ông ba đụng nhau uống luôn, chụp bôi nữa. Đi đâu thì lên, đi đâu? Rồi dẫn lên, chứ. Đụng lên đàng hoàng, con hít cũng chiếc mặt. Dạ, rồi. Uống dãy này, đàng hoàng lạnh, nó đổ rồi nè. Rồi, nhắm cái kinh rồi. Rồi, có cho nó lỗi xa chứ. Đi chơi, con không? Rồi, chế gì không? Hãy qua ba mẹ nè, cuối đầu hai lần nè. Cuối. Cuối vô. Cho mày lột ra đá cho nó luôn. Để luôn cho nó đàng hoàng. Cho gì nó lột ra đá cho nó luôn. Rồi, nhìn đây giùm em. Bây giờ. Rồi, còn ai anh chị có cháu Nguyên không? Bước vô. Bước vô. Ờ đó, còn kìa. Hết đâu. Rồi, khẽ nếu cần thiết thì mượn người nào cũng thờ. Rồi, đứng xem. Do phụ đứng tới ra giùm anh đi. Hai đứa thôi. Rồi, nhìn đây giùm anh cái. Bây giờ. Ra đủ bàn chứ rồi. Rồi. Rồi, đứng sát vô cô dâu giùm anh. Hai đứa. Con cũng không phải đó. Nhìn nhau, nhìn đây cô dâu. Rồi, nhìn đây. Có đứa ngủ đủ, uống ngủ. Con nói ra con chơi con nhỏ. Đâu có về đâu mà. Xe sáng hay sáng?
này, cúi đầu cái nè, cúi đầu ngoài này cái nè, cúi đầu cái. Rồi đi vô phòng luôn. Thank you.
cô sao? Đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai sẽ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Em hôm nay là cô dâu, đi bên anh thật vui sao? Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay là xa bao giờ. Chúng ta nên đổ chồng đồng ruộng.
chung em mong trời đông, nhà chúng ta bên hai bờ sông có nhịp cầu đưa. Số lượng nghèo nhưng không giấu, giàu có bằng ai, đắn đo chuyện mình anh lo mãi, làm sao mà treo mà cưới. Cưới em nhỏ quá e cười, cưới em mời mấy trăm người, nghĩ thôi mà muốn thơ dài. Từ khi gặp gỡ nên quen, biết anh nghèo đâu có tiền, vì duyên tiền kiếp cho nên, thấy anh hiền em thương mến. Đẹp lứa vừa đôi, môi mai cây người anh đi nói. Rồi ba ngày sau là cưới. Cưới em đừng muốn xe lô, cưới em một chuyến xe đò, thế thôi bày chi cho to. Đôi lòng đã yêu, đã yêu, mãi tranh đơn sơ em không ngại thiếu. Vui buồn có nhau, có đừng như thay áo nhé. Tình vắng là nhớ, tình xa ngày xa, hứa luôn chung tình em đừng lo. Ngày mai ngày cưới vui không? Chắc là vui. Áo em đẹp như pháo hồng. Ngày mai ngày cưới vui không? Ồ, vui áo quá. Anh màu xanh hoa súng. Nghèo kia mà oai, máy bay chào mừng cô dâu mới. Đường trên trời cao mở lối. Cuốn xe lôi nước theo sau. Tám xe đài bác đi đâu, có ai bằng đôi ta đâu. Từ khi tình bén duyên sâu, muốn đêm liền to nhức đầu. Nghề binh nghiệp sĩ gian lao, số lương nghèo nhưng không giấu. Giàu có bằng ai, đắn đo chuyện mình anh lo mãi. Làm sao mà treo mà cưới. Cưới em nhỏ quá e cười, cưới em mời mấy trăm người. Nghĩ thôi mà buồn thơ dài. Từ khi gặp gỡ nên quen, biết anh nghèo đâu có tiền. Vì duyên tiền kiếp cho nên anh hiền em thương mến. Đẹp lứa vừa đôi, mỗi mai kể người anh đi nói. Rồi ba ngày sau là cưới. Cưới em đừng muốn xe lô, cưới em một chuyến xe đò, thế thôi bày chi cho to. Đôi lòng đã yêu, đã yêu, mãi tranh đơn sơ em không ngại thiếu. Vui buồn có nhau, có tình đừng như thay áo nhé. Tình vắng là nhớ,
tình xa ngày xa hứa luôn chung tình em đừng lo. Ngày mai ngày cưới vui không? Chắc là vui. Áo em đẹp như pháo hồng. Ngày mai ngày cưới vui không? Ồ, vui áo quá. Anh màu xanh hoa sum. Nghèo thế mà oai, máy bay chào mừng cô dâu mới. Lương trên trời cao mà lui. Bốn xe lôi nước theo sau, tám xe đài bác đi đâu? Có ai bằng đôi ta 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 đâu? Thật xứng đôi đàn trai đàn gái vui với họ
trong chiếc áo dài Việt sông văng vẳng câu hò, trời nắng trời mưa con đò đưa thương nước đôi bên. Chiều chiều làng em lâng lâng qua xứ dân hương, chiều chiều làng anh qua cao thơm ngát đa tình, duyên trầu cao thắm tình. Làng anh làng dân trắng soi mái tranh hiền, đầm thắm tình quê con đường đê hương lúa đê mê. Ngồi chờ dân trắng anh năm cô bảy cô ba, lặng lặng tình nghe ngân nga câu hát câu về, trăng tàn rung cành tre. Trời dân ngõ đường quê, làng anh làng em chung dòng sông trăng nước giao tình. Buồn lắm dần trăng đêm mồ côi hai đứa hai bên, một nửa dần trăng bên em soi bóng bơ vơ, một nửa dần trăng bên anh đêm ngẩn ngơ chờ mơ màng cùng dân xứ dân hương, chiều chiều làng anh qua cao thơm ngát đa tình, duyên trầu cao thắm tình. Làng anh làng em yêu dân trắng soi mái tranh hiền, đầm thắm tình quê con đường đê hương lúa đê mê. Ngồi chờ dân trăng anh năm cô bảy cô ba, lặng lặng tình nghe ngân nga câu hát câu về, trăng tàn rung cành tre. Trời dân khuya anh đưa em về làng bên, đò đưa qua soi bóng trăng cười dưới treo gái trai làng khúc khích sao ngõ đường quê. Làng anh làng em chung dòng sông trăng nước giao tình, buồn lắm dần trăng đêm mồ côi hai đứa hai.
soi bóng bơ vơ. Một nửa dần trắng bên anh đêm ngẩn ngơ chờ, mơ màng cùng dần trắng. Anh đến quê em nơi đây có dòng sông cầu, dự ngày hội liêm anh đã hứa khi xưa. Vượt bao đèo cao bao suối sâu, nắng mưa gió sương anh không ngại, chỉ mong gặp em người em gái hát câu dân ca. Người ơi đêm từng đêm dưới ánh trăng, gái trai sánh vai vui thanh bình, vắng tranh dòng canh giọng ai hát con sao sang sông rồi sao số tình làm đôi, hát câu quan họ chung tình
tiền nhiều quá. Bữa nay là ngày mùng 6 tháng 10 năm 2019 và ngày mùng 8 tháng 9 năm Kỷ Hợi là ngày lành tháng 4, được là hai bên kết hợp là thông gia giữa là chủ hộ bên đàn đáy là đường Thái Thủy và đường Thiên Quang là cư bộ Long Đường Long Thạnh Hậu Giang được kết thư cùng với Liên Góp tại nhiều bên nhà họ Đạt Cai Cung Góp là còn có ông Phan Hoa Giang Độ và Phan Thị Thanh chúng ta đại diện cho hai trẻ được lên viên ở khác. Một lần nữa họ Đạt Cai xin đến đây để kính lễ là mang theo còn có kia sẽ kết tình đôi lứa thắm tình
cao trâu đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như rủ tình ta. Giang tân ngường thước tha quá mạnh, khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui. Xin được hân hạnh trân trọng nồng nhiệt chào mừng tất cả các vị khách quý và những người họ đã và đang có mặt trong buổi lễ phục quy sáng ngày hôm nay được tổ chức tại Tư Gia để cùng chung vui chúc phúc cho cô dâu Nguyễn Thị Lệ Quyên sánh như cùng chú rể Mỹ Chen. Xin được cho phép Thanh Vy thay mặt cô dâu chú rể cùng với tất cả các anh em thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng Thành Trung gửi đến quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng thân thương, thành công và hạnh phúc. Nhân gian chúng ta thường có câu nói rằng yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, vạn đường cũng qua. Yêu nhau chẳng quãng đường xa, cầu không thể dịnh cũng lần mà xa. Và đôi quê hương của chúng ta đã lần sang được bến bờ hạnh phúc. Và niềm hạnh phúc ấy trọn vẹn như ngày hôm nay, đó chính là sự kết hợp của hai bên gia đình và là sự hiện diện của tất cả quý vị trong ngày vui hôm nay, là một niềm vinh hạnh tự hào cho cô dâu chú rể cùng với đôi quê hương. Một lần nữa Thanh Vy xin được thay mặt cho cô dâu chú rể cùng với hai bên gia đình cảm ơn lòng nhiệt thành của tất cả quý vị. Thưa quý vị, ngay bây giờ thì không để cho chúng ta chờ đợi lâu hơn nữa, một tràng vỗ tay nồng nhiệt để chúng ta đón chào nhân vật chính ngày hôm nay. Xin được trân trọng mời lên bên trên lễ đài để ra mắt đến tất cả quý vị cô dâu Nguyễn Thị Lệ Quyên sẽ nghe cùng chú rể Mỹ Chen. Xin được trân trọng kính mời một tràng vỗ tay để đón chào đôi quê hương hạnh phúc nhất của chúng ta. Nhìn lên Nguyên, nhìn lên Nguyên, Nguyên nhìn lên. Mấy thằng mới, nó mấy thằng mới cứ vợ khó chịu quá. Thưa quý vị, sanh con khổ cực lầm thăng, nuôi con khôn lớn gian nan bội phần. Mẹ nuôi chu đáo ân cần, cha nhìn ăn nhìn mặt để phận cho con. Đến với ngày hạnh phúc hôm nay thì không thể nào không giới thiệu đến tất cả quý vị những công ơn trời biển của đấng sinh thành. Xin được trân trọng kính mời đại diện cho họ nhà gái. Xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Thùy và bà Huỳnh Thủy Anh là song thân của cô dâu, cũng là đại diện họ nhà gái của chúng ta. Một tràng vỗ tay để đón chào đại diện họ nhà gái được quý vị. Sự kết hợp tuyệt vời của đại diện họ nhà trai, Thanh Vy cũng xin được giới thiệu đến tất cả quý vị và mời lên trên sân khấu. Trân trọng kính mời sự đại diện họ nhà trai ông Phan Văn Đượng và bà Phan Thị Thân. Sự hiện diện của ông bà và đại diện họ nhà trai. Ngay trên lễ đài hạnh phúc đã có đầy đủ những gương mặt tuyệt vời tự hào của ngày hôm nay, đó chính là cô dâu chú rể cùng với đại diện hai bên gia đình xin được ra mắt đến tất cả quý vị. Và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng lắng động một phút thời gian để hướng mắt về sân khấu, nghe những lời phát biểu, những lời tri ân chân thành từ đại diện gia đình chúng tôi gửi đến quý vị. Xin được trân trọng kính mời đại diện hai bên gia đình ông Nguyễn Văn Thùy có đôi lời gửi đến quý khách ngày hôm nay. Không biết để nói đầu tiên là cảm ơn. Thưa quý vị, niềm hạnh phúc, niềm vui, niềm tự hào đã khiến ông không thể thốt nên lời và được sự cho phép nhường quyền của ông. Thanh Vy xin được thay mặt cho ông, đại diện cho hai bên gia đình xin gửi lời cảm ơn, gửi lời tri ân đến tất cả quý vị đã không ngại đường xá và dính thời gian đến đây chung vui cùng với gia đình chúng tôi. Đặc biệt hơn nữa là gửi những lời chúc phúc đến cho cô dâu và chú rể. Xin được chúc tất cả quý vị một buổi tiệc thật ngon miệng, tràn đầy hạnh phúc. Ngay bây giờ mời quý vị cùng hướng mắt về sân khấu và nhận ở gia đình chúng tôi một cái cúi đầu để thay lời cảm ơn chân thành nhất. Cái điểm của Thanh Vy, gia đình chúng tôi sẽ có một cái lễ cúi đầu để cảm ơn tất cả quý vị. 1, 2, 3. We'll be right back.
như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước, người người biển đông, nước cao biển rộng mênh mông, tình cha nghĩa mẹ khắc ghi trong lòng. Ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể chúng ta tiến về bên trái lễ đài để cùng nhau hát những dòng dụ để dâng lên đấng sinh thành. Để đáp tạ công ơn trời biển ấy, hôm nay chúng con là những thành viên mới, dâng những dâng lời báo hiếu đến ba mẹ, chúc ba mẹ luôn thật nhiều sức khỏe và trong cuộc sống đời thường không thể tránh. Kính thưa quý vị, ngay bây giờ thì thành viên sẽ được mời quý vị chúng ta hãy nâng những ly bia, những ly nước ngọt trên bàn của mình và la một tiếng vô thật lớn sau và tiếng đếm của thành viên để chúc mừng cho sự kết hợp tuyệt vời của hai bên gia đình và đồng thời chúc phúc cho đôi quyên ương. Ngay bây giờ xin mời tất cả quý vị ạ, nâng cao lên ạ. 1, 2, 3. Nhà gái hân hoan mừng rễ quý, nhà trai hớn hở đón dâu hiền, hai bên ba mẹ xung vầy, anh đi làm rễ, em về làm dâu. Cảm ơn sự đại diện của hai bên gia đình rất là nhiều. Mấy bây giờ thì xin mời ông bà chúng ta bước về bàn tiệc để chiêu đãi những khách yêu quý, gửi lời cảm ơn đến họ, nhưng sân khấu lại cho đôi quyên ương. Mời sân khấu, bây giờ chúng để chúng ta nắng lại sân khấu ít phút nữa. Người lên từ thôi ạ. Thưa quý vị, ngay bây giờ những nghi thức tuyệt vời không thể thiếu cho buổi lễ hạnh phúc hôm nay đó chính là các bánh kỷ niệm và rót rượu champagne. Thế nên xin mời tất cả quý vị cùng hướng mắt về sân khấu để cùng nhau ghi lại những nghi thức đẹp tuyệt vời cho ngày cưới của cô dâu Lệ Quyên và chú rể Mỹ Trinh của chúng ta. Đôi quyên ương của chúng ta đang tay trong tay các những chiếc bánh hạnh phúc ngày hôm nay. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, tấm lòng sâu sắc giữa mình với ta. Bánh này xin được cắt ra sáng được trăng sáng giữa ta với mình. Sẽ mùi chi bánh ngọt ngào, từng giọt mồ hôi của mẹ như những cuộc lễ ước đậm của cha, và hôm nay đã kết thành một chiếc bánh để chúc mừng hạnh phúc cho đời quyên ương. Những chiếc bánh tay của tất cả các vị đâu ạ? Hãy đi bánh chúc mừng cho ngày hạnh phúc hôm nay đi ạ. Cô dâu Lệ Quyên của chúng ta cùng với chú rể Lệ Trinh đang tay trong tay rất những dòng rượu ngọt và cho tất cả những người thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng thành công của chúng tôi. Xin được chúc cho đời quyên ương trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Giai đoạn thứ hai đã được bàn tay yêu thương của chú rể bật nắp ra và họ đang ngọt ngào trong tay nhau để rót những dòng rượu hạnh phúc. Từ hôm mai sau thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Rồi, đối diện lại với nhau ha. Rồi, đối diện lại với nhau đi cô dâu ơi. Ông ơi. Đã khép lại chương trình nghi thức lễ cưới sáng ngày hôm nay và
Thanh Vy cũng xin được thay mặt cho tất cả những người thực hiện chương trình cảm ơn quý gia đình đã tin tưởng và tạo điều kiện để về chúng tôi đến đây chung vui và có cơ hội để gửi thật nhiều lời chúc phúc đến quê hương, và rất mong sự ủng hộ trong thời gian sắp tới của tất cả quý vị. Ngay bây giờ chương trình của chúng tôi sẽ được khép lại và chúc quý vị an khang thịnh vượng, luôn tràn ngập niềm vui tiếng cười và thành đạt trong cuộc sống. Sống sinh nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng viên đương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh cái duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy đặn. Đôi cuối
bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đó cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tôi mình tính luôn chuyện kỳ với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi, cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiếng cái tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa trời ơi, ô vui quá xa chị ơi, ô vui quá xa anh ơi, ô vui quá xa bà ơi. Bà con ơi, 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 ơi.
vàng hai đứa có chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Rồi mình đi kiếm liễu xanh, mình kết làm anh. Rồi mình xin khóm trúc xinh trồng hết xung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Đâu, đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh. Đâu, đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Đứa có chi là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh.